welcome back from Inviora. Xung quanh Yên và Ben. Today we were talking about one country that we really like it and we really enjoyed it. Originally, that was not in our plan, but it has a relaxing visa policy for our countries, and also it's on the way back from Europe to our country. So why not? Có một điểm đặc biệt ở đất nước này là cái lá cờ của họ cũng có một màu đỏ vàng gần giống như cờ của Việt Nam mình vậy đó. Nói Ganh không biết có bạn nào đã đoán được đây là đất nước nào chưa? Nếu chưa thì để mình quay cái nón này lại. Kyrgyzstan. Khi mà bọn mình đi tham quan Kyrgyzstan cách đây khoảng chừng 2 tháng á, thì chưa có hề có ý định làm vlog hay cái gì hết á, cho nên mà những cái video bọn mình quay được nó cũng thiếu và nó không có đầy đủ hết những cái câu chuyện mà bọn mình muốn chia sẻ, cho nên về bọn mình cố gắng sắp xếp. Nói chung là có cái gì xài cái đó, thì khi nào mà có những câu chuyện mà không có cái video clip minh họa thì thôi mấy bạn nhìn mặt bọn mình gửi vậy. Thì dù rằng Kyrgyzstan miễn visa cho người Việt Nam chúng ta, tuy nhiên đã có rất là nhiều câu chuyện kể về khi mà nhập cảnh có những người Việt mình hay là bị làm khó dễ. Mình đã chuẩn bị sẵn một tập hồ sơ giấy tờ tư liệu rất là dày để mà sẵn sàng ứng phó cho mọi tình huống. Lúc bọn mình nhập cảnh tại sân bay Bishkek bay đi qua rất là dễ dàng vì bay có e-visa. Mình lúc đó mừng thầm trong bụng một chút, tại vì thường Myanmar qua được thì Việt Nam cũng sẽ qua được. Tuy nhiên ai về nhìn thấy cuốn passport Việt Nam màu xanh một cái chị công an cửa khẩu lập tức chuyển mình cho một chị khác và dắt mình đến một nơi. Sẽ có 4-5 anh chị lật cuốn passport của mình coi từng trang vậy đó, và cố gắng nói chuyện với mình một cách khí thế bằng tiếng Nga. Sau một hồi qua lại bằng mọi hình thức ngôn ngữ có thể được á, thì mấy anh chị cũng phải giải thích kêu là mình phải mua visa on arrival. Mình liên hệ với anh tour guide của mình nhờ giúp đỡ, thì anh bảo nếu quý đừng có mua, bạn phải cứng lên đó, hay làm khó người Việt Nam vậy đó, cứ cứng chút xíu một hồi là mình thắng là được đi à. Thì mình cũng cứng lên đó, mình tiếp tục đối thoại qua lại với họ, sau đó ngồi chờ, sau đó là tiếp tục đối thoại, ngồi chờ, nhắn tin cho bay bảo bay cứ yên tâm, tiếp tục ngồi chờ. Cái vòng đó nó cứ lặp đi lặp lại chừng 3 tiếng đồng hồ sau thì rốt cuộc khi mà mọi thứ trong sân bay đã tắt đèn, không còn gì hết, chỉ còn một mình thôi, thì họ mới bắt đầu cho mình đi ra. Lúc mình ra ngoài á thì mình thấy anh tour guide, anh đã đến, anh đang chạy lăng xăng, anh đang đối thoại với, anh đang nói chuyện với các anh công an cửa khẩu để mà cho mình qua. Hello, Ian Immigration မှာသူပြဿနာတက်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော် arrival gate မှာသူ့ကိုစောင့်နေရပေါ့နော်, 2 နာရီ 3 နာရီလောက်ကြာတယ်။အဲ့လိုကြာတဲ့အချိန်မှာတက်စီသမားတွေကတယောက်ပြီးတယောက်ရောက်လာပြီးတော့သူကမြို့တဲ့ beach gate မြို့တဲ့ကိုတယောက်ဘလောက်ပေါ့နော်လိုက်မလားဆိုလာခေါ်တယ်။လာခေါ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ကလိုက်လို့မရအောင် Ian ထွက်မလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ကညင်လိုက်တယ်။လိုက်လို့မရအောင်ညင်လိုက်တယ်သူကညင်တော့ဈေးလျှော့ပေးပေါ့နော်။တယောက်ကိုဘလောက်ဆိုထက်လျှော့ကျွန်တော်ကလည်းလျှော့လဲလိုက်လို့မရတယ်။ညင်ထက်ညင်လိုက်သူကထက်လျှော့လိုက်ညင်လိုက်လျှော့လိုက်နဲ့5-6 ခေါက်လဲရောက်ရောတက်စီသမားကကျွန်တော်ကပြောလဲဆိုတော့ beach gate for you is free အဲ့လိုပေါ့နော်ပြဿနာကြီးအဲ့လိုမျိုးတက်နေတဲ့ဂျားတွေကအဲ့လိုစိတ်ပူလို့စိတ်ပင်ပန်းနေရတဲ့ဂျားတွေကပေါ့နော်လူကြီးစရာအမှတ်တရလေးပါလို့အဲ့ဒါလေးကို share ပြတာပါ. Sau khi mà gặp lại bay á, mình cảm thấy rất là may mắn, tại vì á, khi mình tìm hiểu mình biết được đó nha, thì ở bên Kyrgyzstan á, họ vẫn còn một truyền thống mà một số vùng cái ngày hôm nay vẫn còn, đó là truyền thống bắt cóc vợ. Đó là người đàn ông và gia đình nào tới bắt cóc được một người phụ nữ thì người đó sẽ trở thành vợ luôn. Đàn ông may mà vợ mình chưa bị bắt cóc. Trekking đầu tiên bọn mình đi á, là công viên quốc gia Alacha, cách thủ đô Bishkek khoảng 1 tiếng lái xe. Công viên này là nơi mà nhiều gia đình địa phương hay đến để picnic và dã ngoại cuối tuần. Nó rất là siêu rộng và là một cái như thung lũng lớn giữa những dãy núi xung quanh và một dòng suối to ở giữa. Bọn mình đi dọc theo các con suối với đích đến một cái thác ở khởi nguồn. Không khí hết sức trong lành, mỗi bước đi bạn có cảm giác như bạn muốn hít thở hết vô cho thỏa đầy lồng ngực vậy á. Bên cạnh dòng suối là một cái khu rừng thông. Lúc bọn mình leo lên trên cao một chút, nhìn xuống cảnh nó đẹp vậy nè. Hôm đó bạn tour guide của bọn mình á, là một chàng trai 18 tuổi, gọi mình bằng chú luôn chắc cũng được. Nhưng mà cái quan trọng hơn á, là bạn có chưa ghi track cái cung đường nào bao giờ. Lúc mà ghi lạc đường á,
bạn đó cứ tự nhiên ngây thơ. Cái sếp em bảo cung này dễ lắm, coi bản đồ là cứ đi rồi. Rốt cuộc bọn mình không hoàn thành được gánh ghét mà phải xuống giữa chân. Thôi, nhưng mà phong cảnh hữu tình thì cũng đã rất là đáng cho một ngày trải nghiệm khó quên. Purana Tower ရဲ့ပတ်ဆက်ပြောပုံမြင်လေးကတော့ဆုံးမကြီးကဘီရင်ကြီးကိုသူ့သမီးလေးကအသက်16နှစ်ပြည့်ရင်တိတ်ဆုံးမယ်လို့သူကဟောခဲ့တယ်။အဲ့ဒီတော့ဘီရင်ကြီးကသူ့သမီးလေးအတွက်အိုက်တာဝါကိုသူစောက်ခဲ့တယ်။စောက်ပြီးအဲ့သမီးလေးကိုအဲ့မှာထားပြီးဘယ်သူနဲ့မှလည်းပေးမတွေ့ဘူး။အစားတော့လည်းသူကိုယ်တိုင်ပဲစီမံမိထားတယ်။ဒီနေ့မှာတော့အစီခံနေတည်လာတဲ့အစားတော့ထဲမှာအစိတ်ရှိတဲ့ပင်ကူပါလာပြီးတော့ကိုက်ခံရပြီးသမီးတော်လေးကသက်16နှစ်မှာပဲတည်ဆုံးသွားခဲ့တယ်တဲ့ Trên đường bọn mình đi đến nhà homestay á, thì có đi qua một cái hẻm núi tên là Congercheck. Điểm đặc biệt ở đây á, là tất cả các mỏm đá ở đây đều có màu đỏ rất là đậm, tạo thành những cái gam màu cực kỳ thú vị. Nhìn có vẻ như Rankaion vậy đó, nhưng mà thật cái mình chưa đi Rankaion bao giờ. Có những đoạn bước đi á, mà bạn chỉ nghe không gian im tĩnh tích, chỉ có những cái tảng đá đỏ hùng vĩ xung quanh, tiếng bước chân và chính cái tiếng thở của bạn ơi. Vừa bị quý nhắc nhở một lần nữa là chúng ta nhỏ bé như thế nào so với mẹ trái đất ở đây. Đây là một cung đường khá dễ nên chỉ cần cầm hơn 1 tiếng là bọn mình đã đến nơi. Và khi đến các bạn sẽ chiêm ngưỡng ở một cái sa mạc nho nhỏ giữa các rặng núi xung quanh và những cái vòng đá cảnh thì rất là độc đáo như thế này đây. Yeah. Tạm thời vậy cho phần 1 đi, dài quá mình sợ mọi người sẽ chán. Ở phần tiếp theo bọn mình sẽ chia sẻ kỹ hơn về những trải nghiệm của cuộc sống du mục ở đất nước này ha. Hẹn kết lại các bạn.